Để từ từ tao đổ cho mà ăn. Ui. Đi vào. Con này to đấy. Con này nặng đấy. Thả tay bên này ra, không vặn lại thế. Đấy, thế nó nên như ấy. Chết. Để Được rồi, thế thôi. Không phải làm đâu. Cái này đâu. Bằng này thôi. Bằng này thoải mái rồi. Cười mãi đấy. Ui. Ui trời, quá to thế.
bây giờ đi đường nào đánh đường nào. Đây này, đi khoan đánh chỗ này một trước này. Cái này có cái chuột đi này. Đây đây bỏ tay ra. Có gai. Cây này dính nhiều dây thì đưa anh thổi nữa. Đây không biết ăn. Ôi. Được, mấy con. Chưa. Bây giờ gì đâu ra ngoài là ăn chân sáng tối mưa thế.
ngon không? Ngon ngon cả. Cái nhá đâu chẳng biết ngon như này, đúng là chưa bắt giới. Chiếc này sao chưa bật đâu không được đi. Ôi chiếc này bật rồi. Ôi đường con chuột. Con chuột to thế. Rách cả mồm cả cái này. Ui ơi con chó gì mời đây. Đấy, chẳng chiếc này được đấy. Chiếc này bật thì chả được cái gì nhỉ? Không được à? Được đâu. Đi. Ố, được một con nữa. Sướng thế. Luôn được rồi. Cho đuôi nướng đuôi trước thì chưa.
Em đây nấu nhá. Vâng. Anh lấy con này đi ra ngoài quán để xem thử người ta mua không nhá. Con thế mà ngoài Ôi trôi không? ôi Em ạ. Đó. 50. Bán luôn. Được 50. Cái da dâu à? Dâu đó. Cắt đuôi nữa. Chặt cái này nó bùi á. Thấy chưa nhá? Đi. Cái nêm chẻ nó dài. Bên mọt chua chị gì vậy?